đứng khóc một mình trong bóng đêm tĩnh lặng tôi đứng một mình cơn mưa nhẹ rơi làm ướt áo choàng của tôi những giọt nước mắt cũng rơi hòa quyện với mưa không ai thấy tôi không biết tại sao tôi lại đứng ở đây có lẽ tình yêu đã rời xa tôi để lại một trái tim đau đớn những kỷ niệm xưa kỹ như những hình ảnh mờ mịt quay về trong đầu tôi tôi không muốn ai biết về nỗi đau này tôi đứng khóc một mình để không làm ai lo lắng nhưng trong tâm hồn tôi có một giọt nước mắt chảy mãi không dứt nhìn lên bầu trời tôi thấy những ngôi sao sáng lấp lánh có lẽ trong đó có một vì sao đang nhìn xuống đồng cảm với tôi tôi không cô đơn vì có những vì sao ở trên kia và tôi biết dù có khó khăn đến đâu tôi sẽ vượt qua đứng khóc một mình không phải là điều tồi tệ nó chỉ là một phần của cuộc sống một phần của chúng ta hãy để gió thổi qua mang đi những nỗi buồn Hãy để mưa rơi làm sạch trái tim và hãy để những vì sao sáng lên để chúng ta không còn cô đơn, cảm ơn mọi người đã đọc bài viết của OTV1HD.